Giữa khu rừng hoang vu, cô gái sinh tồn Kiêu Mây một lần nữa khiến người xem kinh ngạc khi tự tay tạo ra một chiếc bẫy săn lợn rừng cực kỳ thông minh chỉ từ tre và đá. Nhưng điều gây tò mò hơn cả là cái bẫy ấy đã mang đến cho cô một bữa tiệc mà bất kỳ người yêu sinh tồn nào cũng phải thèm muốn. Một con lợn rừng nướng nguyên con thơm phức giữa núi rừng. Chưa dừng lại ở đó, Kiêu Mây còn bố trí thêm nhiều bẫy phụ trợ xung quanh khu vực, cho thấy tư duy sinh tồn sắc bén và khả năng thích nghi đáng kinh ngạc. Đặc biệt, cô còn tự chế tạo một chiếc lò nướng có quạt tăng gió, giúp ngọn lửa bùng cháy mạnh mẽ và biến việc nấu nướng ngoài thiên nhiên trở thành một màn trình diễn đầy mãn nhãn. Làm thế nào một cô gái có thể tự mình săn bắt, chế biến và tạo nên bữa ăn thịnh soạn giữa rừng sâu? Hãy cùng Thái Sinh Tồn khám phá hành trình sinh tồn đầy bất ngờ và những kỹ năng thủ công khiến hàng triệu người không thể rời mắt, khiến lửa trong lò cháy mạnh không thể tưởng tượng nổi. Điều này cũng tạo nền tảng cho Kiêu Mây tiếp tục làm, nướng nguyên con lợn rừng lớn, đặt nền tảng vững chắc không thể tưởng tượng nổi. Không thể không nói, ai là người mạnh nhất trong việc săn bắn ở vùng hoang dã? Còn xem Kiêu Mây bắt lợn vua nữa chứ. Tập này, Kiêu Mây đã đến địa điểm của nơi trú ẩn cũ này. Nơi trú ẩn hoàn chỉnh đã giúp cô ấy tiết kiệm rất nhiều thời gian xây dựng, nhưng Kiêu Mây cũng không ngồi không, mà cô ấy đã làm một đống đất vàng, sử dụng nước suối để trộn đều. Những đất vàng này chính là do Kiêu Mây tạo ra, để có nguyên liệu đất tốt mới chế tạo được lò. Để chế tạo lò có quạt, việc đầu tiên là thiết kế một cái quạt. Kiêu Mây, người có tài năng trong việc săn bắn, cũng không ai sánh kịp cô trong việc chơi đất sét. Dù sao thì cô đã bắt đầu chơi đất sét từ khi 3 tuổi, không phải là chuyện vô căn cứ. Sử dụng phương pháp compa để vẽ mặt tròn của quạt, sau đó thêm đường dẫn gió vào mặt tròn. Kiêu Mây có thể áp dụng phương pháp chồng lốp, nặn ra từng thanh đất hình que, xếp chồng lên nhau để tạo thành mặt đứng của bầu không khí. Quá trình này chủ yếu là làm từ từ để đạt được sự tinh tế, đảm bảo mỗi thanh đất đều được xếp chồng lên nhau mà không có sai lệch. Tất nhiên, giữ tư thế phải chuẩn mới có thể thành công. Đây cũng là nguyên tắc của Kiêu Mây. Trên toàn bộ mặt đứng của bầu không khí, Kiêu Mây đã thêm tổng cộng 4 lớp đất vàng hình que, để bên trong bầu không khí có đủ chiều cao và không gian. Bên trong bầu không khí phải đảm bảo độ chắc chắn và kín. Để làm được điều đó, sau khi xếp chồng những que đất xong, cô phải sử dụng tay ẩm để làm phẳng và mịn bên trong. Phần công việc này cần đủ thời gian, kiên nhẫn để có thể tiến hành tốt. Tuy nhiên, đối với Kiêu Mây, người sống sót một mình trong hoang dã, đó là điều cô không bao giờ thiếu kiên nhẫn. Hơn nữa, thời gian cũng rất dồi dào. Để tạo hương vị cho điều này, Kiêu Mây có thể nói là đã quay đi quay lại. Mặt của đất đã được cô trà sát để cho bóng, hầu như đã làm cho một vài mặt trở nên bóng loáng, còn lại là cần phải chờ lò từ từ khô lại. Trong những ngày chờ cho lò khô, Kiêu Mây cũng không hề nhàn rỗi. Cô đã đến nơi bẫy tre mà cô đã tạo ra trước đó. Bẫy đã tiêu tốn rất nhiều thời gian để chế tạo, không chỉ có 20 bộ kiếm tre sát thương ở trên, mà bên dưới còn đào một cái hố sâu khổng lồ. Thật không ngờ bẫy cao cấp như vậy lại không bắt được thịt lợn rừng hảo hạng, nhưng điều đó khiến Kiêu Mây rất không cam lòng. Vì vậy, Kiêu Mây quyết định ở lại bẫy, thiết lập một bộ thiết bị hỗ trợ để bắt lợn, và không có gì bất ngờ xảy ra. Mỗi khi Kiêu Mây có ý tưởng mới về việc chế tạo bẫy, trong rừng luôn có vài cây sẽ bị ảnh hưởng. Lần này, Kiêu Mây đã chặt cây. Những cây này là những cây khá to. Sau khi chặt từng cây một, Kiêu Mây trước tiên đã lấy 4 cây trong số đó, buộc chúng lại với nhau theo hình vuông và thêm 4 sợi dây treo. Vị trí treo của bộ thiết bị này được đặt ở phía bên kia của bẫy bắt lợn bằng tre. Kiêu Mây sử dụng cây bên cạnh làm trục, như vậy có thể kéo nó lên cao, còn đầu dây kéo được đặt ở xa. Sử dụng một số cây tre và gậy gỗ, đã thiết kế một thiết bị kích hoạt nhanh. Thiết bị này chủ yếu được sử dụng để Kiêu Mây điều khiển bẫy, còn về số lượng lớn gậy gỗ thô còn lại, những thanh gỗ này sẽ là khối trọng lượng cho thiết bị hỗ trợ. Tất cả 4 hoặc 5 thanh gỗ lớn, Kiêu Mây đặt vào khung hình vuông, chỉ cần Kiêu Mây kích hoạt vào thanh kích hoạt, thiết bị hỗ trợ sẽ nhanh chóng rơi xuống mặt đất. Phải biết rằng những thanh gỗ này nặng tới vài chục cân, rơi xuống thì không nhẹ đâu. Tuy nhiên, số gỗ này cũng không đủ để giết chết lợn rừng, mà khi rơi trúng lợn rừng, nó sẽ chạy trốn và kích hoạt bẫy bắt lợn bằng tre. Nếu lợn rừng kích hoạt bẫy bắt lợn trước thì càng tốt. Sau khi xong việc, Kiêu Mây vẫn ở trong bẫy, xung quanh đã được bố trí nhiều cành cây, như vậy thì đường chạy trốn của lợn rừng sẽ nhỏ hơn. Không chỉ vậy, Kiêu Mây còn ở bên cạnh hỗ trợ thiết bị kích hoạt bẫy. Cô đã tạo ra một vòng cây cối xung quanh cho mình. Vào ban đêm, cô sẽ chờ đợi lợn rừng đến đây. Còn vào ban ngày, Kiêu Mây thì trở về nơi trú ẩn, tiếp tục chế tạo lò kiểu quạt gió của mình. Sau vài ngày, vỏ lò đã khô ráo. Lúc này, Kiêu Mây đang nghiên cứu cách làm cánh quạt gió, sử dụng 2 mảnh vỏ cây có chất liệu bền chắc. Sau khi dùng que gỗ có lỗ chéo kẹp lại, sau đó buộc lại bằng dây, như vậy, một cánh quạt gió đã hoàn thành. Để đảm bảo hoạt động không gặp vấn đề, Kiêu Mây còn cố tình thử bên cạnh đống lửa, hiệu quả vẫn khá tốt. Sau khi hoàn thành việc chế tạo cánh quạt, thì chắc chắn phải lắp nó vào trong rãnh đá. Kiêu Mây trước tiên tìm một viên đá có rãnh để làm một đoạn trục cho cánh quạt, sau đó lắp từng bộ phận vào trong rãnh đá. Tất nhiên, cái bầu như vậy không thể lúc nào cũng dùng cách xoa tay, bàn tay sẽ không chịu nổi đâu. Để làm điều đó, Kiêu Mây trước tiên đã lắp thêm một khung tre vào bầu để cố định tay cầm ở đỉnh cánh quạt, sau đó làm một tay cầm hỗ trợ hình cung. Tay cầm có một sợi dây quấn quanh trục cánh quạt, khi di chuyển qua lại sẽ nhanh chóng làm quay cánh quạt. Đây cũng là một trong những phương pháp tạo lửa bằng ma sát mà chúng ta thường thấy. Một phương pháp tạo lửa bằng thủ công, một chiếc lò nướng có quạt tăng gió, giúp ngọn lửa bùng cháy mạnh mẽ. Sau khi hoàn thành phần thiết bị hỗ trợ, Kiêu Mây bắt đầu sử dụng những thanh đất vàng để làm phần lò sưởi. Dù sao thì lò sưởi mở cũng không thể phát huy hết sức gió của thiết bị hỗ trợ. Trong khi đó, lò sưởi kín có thể sử dụng hiệu quả hơn 80% sức gió. Việc xây dựng lò sưởi vẫn khá đơn giản, chỉ cần sử dụng đất sét để xếp chồng lên. Cuối cùng, chỉ cần làm mịn bề mặt của nó. Sau khi hoàn thành, thêm một lượng lớn gỗ vào,
thì có thể vận hành thiết bị hỗ trợ để lửa trong lò cháy mạnh mẽ, thời gian còn lại là sử dụng than trong lò để từ từ giải phóng nhiệt lượng, làm khô đất bên trong lò. Dưới sự kéo qua lại của Kyumei vào tay cầm hình cung, hãy xem hiệu quả sử dụng của thiết bị hỗ trợ, việc nấu nướng ngoài thiên nhiên trở thành một màn trình diễn đầy mãn nhãn, thật tuyệt vời. Với sự hỗ trợ của thiết bị, nhiệt độ của than trong lò không hề thấp, những mảnh sắt đặt bên trong cũng đã bị nung đỏ. Còn Kyumei thì đã lấy ra một cái búa, cô bắt đầu liên tục đập vào mảnh sắt, sau đó cho vào nước để tôi luyện, sau đó tiếp tục nung nóng, rèn và tôi luyện, cứ như vậy lặp đi lặp lại, mảnh sắt dần dần có hình dáng của một lưỡi dao. Kyumei vốn đã có một con dao đi rừng, mà giờ đây lại phải chế tạo thêm một con dao, có vẻ như lần này Kyumei rất quyết tâm trong việc ăn thịt lợn rừng, điều đó là không thể thiếu. Dao được chế tạo cũng đang dần dần hiện ra dưới sự mài giũa không ngừng của Kyumei, dần dần lộ ra ánh sáng kim loại. Toàn bộ quá trình mài dao có thể nói là cực kỳ tốn thời gian. Hãy xem viên đá mài này, đó là một mảng lớn đã bị Kyumei mài đi, nhưng có câu nói rằng trời không phụ người có tài. Dưới sự ma sát không ngừng của Kyumei, con dao săn mới này cũng ngày càng sáng bóng hơn, lưỡi dao gần như được bao phủ bởi ánh sáng lạnh, và Kyumei còn tìm thấy một cái sừng bò. Sau khi sử dụng cưa cắt một nửa, cô đã làm thành một cái cán dao. Toàn bộ con dao săn mới trông vẫn rất ổn, khi gọt gỗ, nó sắc bén vô cùng. Tuy nhiên, nếu tính đến việc bắt lợn rừng, con dao này hơi ngắn, vì vậy, cuối cùng Kyumei vẫn tìm được một cây gậy dài. Cô đã buộc con dao săn vào đó, một con dao săn gần cao bằng người như vậy, khi đối mặt với lợn rừng, sử dụng sẽ rất dễ dàng. Vào buổi chiều, Kyumei đã đến vị trí hỗ trợ, vị trí kích hoạt thiết bị hỗ trợ, nấp trong những cành cây được thêm vào. Cho đến nửa đêm, âm thanh lạ xung quanh đã đánh thức Kyumei đang ngủ nhẹ. Kyumei nhìn qua khe hở giữa các cành cây, cẩn thận nhìn ra bên ngoài. Khi hình ảnh phóng to, một bóng dáng mờ ảo xuất hiện trước mắt Kyumei. Cuối cùng, con lợn rừng mà Kyumei chờ đợi đã xuất hiện. Lúc này, Kyumei cũng rất căng thẳng, luôn chú ý đến vị trí của lợn rừng, chờ đợi lợn rừng vào bẫy hoặc vào phạm vi tấn công của bẫy hỗ trợ. Và khi lợn rừng ở giữa hai bên, Kyumei nhanh chóng nhấn vào thiết bị hỗ trợ để kích hoạt bẫy. Thiết bị hỗ trợ ngay lập tức được kích hoạt. Sau đó, bẫy bắt lợn bằng tre cũng nhanh chóng rơi xuống. Rõ ràng là bẫy bắt lợn bằng tre đã bị lợn rừng kích hoạt. Thấy tình hình này, Kyumei liền cầm lấy con dao săn, cô cẩn thận lao lên. Quá trình này nhất định phải cẩn thận, dù sao thì nếu lợn rừng chưa chết, thì việc nó bất ngờ phản công Kyumei sẽ cực kỳ nguy hiểm. Cảm nhận được sự động đậy bên dưới rất nhỏ, Kyumei bắt đầu dọn bỏ các vật nặng như đá. Cuối cùng, cô dọn sạch toàn bộ bẫy bắt lợn bằng tre. Đây mới coi như đã đưa được lợn rừng lớn lên miệng hố. Sau khi trở về nơi trú ẩn, đã là nửa đêm rồi, Kyumei để lợn rừng xuống và ngủ thiếp đi. Đến sáng hôm sau, Kyumei đến bên dòng sông và bắt đầu xử lý lợn rừng, mất hơn 1 giờ đồng hồ mới xử lý xong lông lợn rừng. Sau đó lại là một đợt mổ bụng và làm sạch nội tạng lợn. Cứ như vậy, con lợn rừng lớn này trong chưa đầy 2 giờ đã được Kyumei xử lý xong. Sau đó, Kyumei dập tắt đống lửa bên dòng suối, rồi vác lợn rừng được bọc bằng lá chuối trở về nơi trú ẩn. Con lợn rừng này thực ra cũng không tính là lớn, dù sao thì Kyumei đã bắt được con lớn nhất. Con lợn rừng nặng tới 7-80 cân, còn con lợn rừng lần này nặng khoảng chừng 40 cân. Để làm điều đó, Kyumei chuẩn bị nướng một con lợn nguyên con. Nướng lợn thì chắc chắn không thể thiếu vỉ nướng. Xem xét vị trí của bếp, Kyumei đã chọn xây dựng một khu vực nướng nghiêng để giảm thiểu sự mất mát nhiệt. Kyumei còn đặc biệt lắp đặt một hàng rào bằng tre ở đầu vỉ nướng. Ngoài ra, cô còn xây dựng 2 bức tường đá ở hai bên vỉ nướng, ở giữa được lấp đầy bằng đá và dùng đất để lấp các khe hở. Như vậy, mặt nghiêng này mới đủ lớn để lợn nướng được chín đều hơn. Sau khi hoàn tất, Kyumei đã nhóm lửa. Dưới tác dụng của quạt, ngọn lửa càng lúc càng bùng cháy mạnh. Khi than đang cháy lên trên mặt nghiêng, Kyumei cũng bắt đầu công việc buộc lợn rừng, sử dụng tre dài làm trục chính của vỉ nướng. Sau đó, sử dụng 4 thanh tre, 2 thanh được buộc thành một cặp vào chân trước và chân sau của lợn rừng. Như vậy, toàn bộ con lợn rừng như bị ép phẳng. Khi nướng, bề mặt tiếp xúc với nhiệt cũng đạt tối đa. Đợi cho than trên mặt nghiêng, hầu như chỉ còn lại một lượng lớn than, Kyumei đã chuyển cả con lợn rừng lớn cùng với vỉ nướng lại. Phần dưới của tre dựa vào ống tre trên mặt đất, phần trên của tre được đặt trên cành cây hình chữ Y, còn Kyumei thì từ từ xoay khúc tre này để toàn bộ con lợn nướng được chín đều. Nướng từ từ, mặc dù con lợn rừng này đã được lấy nội tạng, nhưng cũng chỉ nặng khoảng 30 cân, nhưng việc nướng cả con lợn thực sự là một kỹ thuật thủ công, cần phải liên tục xoay vỉ nướng để tránh việc nhiệt không đều làm cho một số khu vực bị cháy. Vì vậy, Kyumei có thể nói rằng cô không rời khỏi đây một bước. Con lợn nướng trên vỉ cũng từ từ bắt đầu chuyển màu, toàn bộ lớp da trông vàng óng ánh, rất hấp dẫn. Hơn nữa, mùi thơm của thịt nướng thật sự rất quyến rũ. Điều này khiến Kyumei vừa nướng thịt, vừa không thể khâu chảy nước miếng. Quá trình này có thể nói là vừa chịu đựng vừa tận hưởng. Cho đến khi thịt lợn rừng gần như chín, Kyumei thực sự không thể kiềm chế được nữa. Cô cẩn thận rút phần dưới của cây tre ra khỏi ống tre. Sau đó, cô đặt cả con lợn nướng dựa vào một cái cây bên cạnh. Tiếp theo, Kyumei lập tức cầm lấy dao săn, cô bắt đầu cắt vào vị trí của chân lợn. Có thể nói rằng thịt lợn nướng của Kyumei là vừa đúng lúc chín tới độ mềm nhất. Khi lớp da bên ngoài giòn rụm, thì thịt nạc bên trong lại cực kỳ mềm mại, nước thịt tràn đầy. Cô đã chọn vài phần thịt tốt nhất. Sau khi từng miếng thịt lợn được cắt ra, Kyumei cũng không vội vàng ăn thịt trong 1 phút này, mà cô lại đặt con lợn rừng lên đống lửa, tiếp tục nướng. Cuối cùng, Kyumei cũng đã có thể bắt đầu bữa tiệc thịt lợn rừng của mình. Nguyên liệu cao cấp thường chỉ cần phương pháp nấu ăn đơn giản, thậm chí gia vị cũng chỉ cần một chút muối, nhưng hương vị của thịt lợn rừng có thể nói là tuyệt vời đến mức tối ưu. Một miếng cắn vào, nước thịt lập tức bùng nổ trong miệng, vô cùng ngon miệng, còn phần da lợn thì tỏa ra hương thơm ngào ngạt.
ngon đến mức không thể tưởng tượng nổi. Chỉ như vậy thôi, Kiêu Mây từ từ ăn từng miếng thịt, ăn những miếng thịt nướng với độ chín khác nhau, thật sự là một niềm hạnh phúc tràn đầy.